mọi người, mình là Lâm Đằng Xét. Hôm nay mình làm một clip nhỏ này để chia sẻ cho các kỹ thuật giao bóng của mình hiện đang sử dụng. Rất mong nhận được sự phản hồi từ mọi người, và mọi người ai có yêu thích cái quả giao bóng nào mình thì hãy comment ở dưới clip này, thì mình sẽ chia sẻ cái cách làm sao để có thể tập luyện được bóng một cách dễ dàng nhất, cũng như làm sao giao bóng được cho có hiệu quả. Và trong clip này thì mình sử dụng code vợt, đó là code vợt Zola Spirit of Cup với mặt phẳng là Zola 450, mắc 450. Rất mong được sự ủng hộ từ mọi người. Vâng, và sau đây mình sẽ chia sẻ các cái kỹ thuật giao bóng của mình mà mình thường sử dụng nhất trong các cái trận thi đấu. Đầu tiên đó là quả giao bóng xoáy xuống cơ bản. Và trong quá trình giao thì mình tạo thêm một chút xoáy ngang vào bóng, cho nên nó là quả ngang xuống, bóng sẽ hơi chạy về phía góc trái của đối phương. Và tiếp theo đó là quả giao bóng xoáy lên. Vâng, khi giao xoáy lên thì mình sẽ giao bóng sâu dài về bên góc trái đối thủ để chuẩn bị quả tấn công ngay sau đó. Và một quả giao bóng nữa khá phổ biến trong các trận đấu mình sử dụng, đó là quả giao chuỗi dài. Và đối với quả giao bóng này thì trong một số tình huống của trận đấu thì nó rất là khó giao, bởi vì tỷ lệ hỏng rất là nhiều, nên mình sử dụng cũng tương đối thi thoảng có thể là sử dụng thay đổi trong cái trận đấu cho các cái quả giao bóng mình trở nên phong phú. Tiếp theo là một quả giao bóng mình rất ưa thích, đó là quả giao bóng đục. Ở đây sẽ là quả đục xoáy xuống. Kết hợp cả bổ vào. Và tiếp theo là quả đục xoáy lên. Có thể kết hợp thêm cả cổ tay để gia tăng độ xoáy của bóng. Vâng. Mọi người có thể thấy là sau khi mà thêm cả lực cổ tay nó vào, cái độ trồi của nó rất là lớn. Và khi giao bóng theo kiểu đục như này thì có thể giao chuộn, cũng là khá là hiệu quả. Vỗ thẳng vào quả bóng.
quả đục thì rất là dễ dàng, đồng thời thì lại hỏng rất là ít, nhưng đổi lại tốc độ sẽ không thể nhanh như bạn ra chuột cái kỹ thuật bóng cao được. Vâng, và tiếp đến là một cái kỹ thuật mà ngày xưa mình rất là thích, đó là quả dao bóng xoáy ngược. Và cái thời gian luyện tập quả dao bóng này của mình cũng rất là tương đối lâu, phải hơn 1 năm mình có thể sử dụng được trong các cái trận đấu của mình. Đây là quả dao bóng xoáy ngược xuống. Xoáy lên. Vâng, và một cái quả dao bóng cuối cùng nữa mà mình cũng rất hay sử dụng trong các trận đấu thi đấu của mình, đó là quả dao bóng chuỗi trái bằng mặt gai, vì mình sử dụng mặt gai bên trái. Và mình có thể thao qua cho mình đây. Vâng, đó là tất cả những cái kỹ thuật dao bóng mình đã sử dụng trong các cái trận thi đấu của mình. Ngoài ra thì trước kia mình có tập qua kỹ thuật dao bóng mổ, thì mình cũng xin chia sẻ với mọi người luôn. Vâng, đây là gần như bây giờ mình rất là thích sử dụng, nhưng mà trong quá trình khi tập luyện dao bóng thì mình cũng tập qua để có thể gia tăng được thể lực. Đổ xoáy lên. Vâng, vậy là mình đã chia sẻ cho mọi người các cái kỹ thuật dao bóng của mình được sử dụng trong các cái trận đấu cũng như là trong quá trình tập luyện. Việc tập luyện dao bóng rất là mất thời gian, và chúng ta nên dành thời gian hàng ngày để có thể tập luyện các cái quả dao bóng của mình cho nó thật nhuần nhuyễn, cũng như là gia tăng độ xoáy của các quả dao bóng của mình. Vâng, và mọi người thích cái cú dao bóng nào nhất thì có thể comment ở dưới cho mình biết, và cái quả dao bóng mà được mọi người comment nhiều nhất thì mình sẽ làm một cái clip để chia sẻ các cái kỹ thuật cũng như là các cái bí quyết để có thể giao được một cái quả bóng nó thật là tốt, cũng như là cái quá trình tập luyện của mình. Xin cảm ơn mọi người đã xem video. Hãy like và subscribe kênh để có thể cập nhật được những video mới nhất, cũng như là có thể theo dõi được các cái giải đấu liên tục mình cập nhật trên kênh YouTube Lâm Làng Séc. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại mọi người ở những clip lần sau. Xin chào. Trung kiên nó bạn